Anh gửi cho em chiếc nón bài thơ xứ Nghệ, mang hình bóng quê hương, lợp vào đây trăm nhớ ngàn thương. Nón bài thơ, em đội nón bài thơ đi đón ngày hội mới, nước non ta một dải, vẹn tròn như chiếc nón bài thơ. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Long Nguyễn Channel. Các bạn ơi, hôm nay Long sẽ tiếp tục chia sẻ với các bạn về một nội dung thuyết minh mà Long nghĩ cũng rất là thiết thực và hữu ích cho các bạn luôn. Đó chính là một vật dụng rất gần gũi và gắn bó với người Việt Nam, đặc biệt đối với người phụ nữ Việt Nam. Long đang nói ở đây đó chính là chiếc nón lá. Long còn nhớ trong một vài video trước đây khi bàn về phương pháp thuyết minh du lịch cũng như là quá trình chuẩn bị trước khi đi tour của hướng dẫn viên, Long có nói với các bạn rằng là hướng dẫn viên chúng ta nên chuẩn bị những cái công cụ trực quan sinh động, hay còn gọi là đạo cụ của hướng dẫn viên. Để làm gì? Để chúng ta có những bài thuyết minh thú vị và trực quan hơn cho du khách. Hãy tưởng tượng xem nếu bạn đang đi cùng khách về miền quê sông nước mà bạn chuẩn bị một cái nón lá như thế này rất là trực quan luôn, và bạn có một bài thuyết minh về nó trong khi khách có thể nhìn thấy cái nón lá như thế này thì còn gì thú vị hơn bằng các bạn ha. Đầu tiên thì chúng ta hãy cùng nói một chút xíu về lịch sử ra đời của chiếc nón lá. Theo những hình ảnh được khắc họa ở trên trống đồng Ngọc Lũ Đông Sơn và tháp đồng Đào Thinh thì các nhà khảo cổ học và các sử gia cho rằng niên đại ra đời của chiếc nón lá này cách nay khoảng 2.500 đến 3.000 năm, tức là giai đoạn phát triển đỉnh cao của nền văn hóa Đông Sơn gắn liền với nền văn minh lúa nước. Về vật liệu làm nón thì hết sức đơn giản luôn, các bạn có thể thấy chiếc nón lá mà Long đang cầm ở trên tay nè. Đây ha, đầu tiên là lớp lá bên ngoài mình gọi là lá nón. Thì lá nón rất là đa dạng các bạn ha, nhưng mà chủ yếu là các loại lá cọ. Ở miền Bắc thì người ta hay sử dụng lá buông, lá cọ, lá kè. Ở trong miền Nam thì không có nhiều cái loại lá đó thì người ta thay thế bằng lá mật cật. Thì Long sẽ để cái hình cho các bạn thấy ha. Cây mật cật cũng là họ nhà cọ luôn và rất là phổ biến trong miền Nam, cho nên người ta tận dụng cái lá này để người ta làm nón lá. Và khi chọn những cái loại lá cọ này để làm nón thì người ta sẽ chọn những cái loại lá mà nó không quá non cũng không quá già. Và trong tiếng Anh mình gọi lá cọ là palm leaf. Palm leaf các bạn ha. Thì ngoài các loại lá cọ để làm nón thì người ta còn sử dụng các loại lá khác nhau nữa, chẳng hạn như lá tre hay là lá sen. Dạo gần đây người ta còn sáng tạo ra rất nhiều các loại chất liệu, vật liệu khác nhau để làm nón nữa. Chẳng hạn như Long có xem một bác ở trên TV cách đây không lâu, bác còn sử dụng cả gân lá, các loại gân lá khác nhau để làm nên những chiếc nón lưu niệm rất là đẹp và có giá trị kinh tế rất cao nữa. Rồi sau phần lá nón thì chúng ta sẽ nói tới phần nang nón và vành nón. Các bạn có thể thấy ở đây ha. Đây là những cái vòng tròn đồng tâm đi từ chóp nón đi xuống tới đáy nón, các bạn có thể thấy đây. Đây. Rồi, thì đây là mình gọi là nang nón hay là vành nón. Rồi, ở đây nhìn kỹ thì các bạn có thể thấy được những cái nang nón hay những cái vành nón bằng tre các bạn ha. Thì chất liệu như Long đã nói rồi, chủ yếu là bằng tre. Thì các nghệ nhân làm nón người ta chuốt những cái thanh tre này rất là kỹ luôn, đảm bảo cho nó thật là nhuyễn và dẻo để khi người ta đặt trên cái khung nón thì nó sẽ tạo hình cái nón dễ dàng hơn. Và tiếp theo các bạn sẽ thấy phần chỉ nón người ta khâu xung quanh cái vành nón các bạn ha. Đó, mỗi một cái vành nón sẽ có đường chỉ như thế này. Ngày trước thì người ta sử dụng chỉ hoặc một số loại dây cói để người ta khâu dọc theo những cái vành nón như thế này. Nhưng mà bây giờ hầu hết các làng nghề làm nón ở Việt Nam thì người ta sử dụng dây cước thay cho dây cói hoặc là chỉ, bởi vì nó rẻ hơn, kinh tế hơn và nó bền hơn. Trong cái video ngày hôm nay thì Long không chú ý để chia sẻ các bạn các bước để làm nón, bởi vì Long nghĩ rằng nó sẽ thiết thực hơn và nó trực quan hơn khi các bạn dẫn khách đến cái chỗ làng nghề làm nón để thấy được nghệ nhân làm nón người ta làm như thế nào, các vật dụng ra sao, thì khi đó các bạn thuyết minh thì nó sẽ sâu sắc và rõ ràng hơn. Thông thường một cái nón như thế này thì nó có tối thiểu 2 lớp lá các bạn ha, một cái lớp lá bên trong và cái lớp lá bên ngoài. Thông thường để cho chiếc nón dày và bền hơn thì người ta còn có thêm một cái lớp lót ở bên trong giữa hai cái lớp lá nữa. Rồi cái phần lá bên ngoài này thông thường người ta sẽ cho lên đây một cái lớp phủ nữa là một cái lớp đánh bóng để giúp cho cái nón lá nó đẹp hơn, nó chắc chắn hơn. Và đồng thời cái lớp phủ này nó cũng hạn chế cái nước mưa có thể đi vào bên trong cái nón thông qua các cái mũi khâu ở đây theo cái vành nón. Ở Việt Nam của chúng ta thì đi đâu chúng ta cũng thấy có những cái làng nghề làm nón từ Bắc vào Nam, từ miền xuôi tới miền ngược. Thì cái nón đã trở thành một cái hình ảnh rất là quen thuộc và một cái vật dụng gắn bó với đời sống của con người Việt Nam, đặc biệt đối với người phụ nữ Việt Nam đã rất lâu rồi. Ở miền Bắc thì cũng có những cái làng nghề làm nón rất là nổi tiếng, đặc biệt như là làng Chuông ở Hà Tây, nay là Hà Nội. Ở miền Trung thì cũng có rất nhiều làng nghề làm nón luôn, chẳng hạn như ở Huế và thậm chí ở Bình Định cũng có nữa. Và đến với vùng Nam Bộ, Tây Nam Bộ thì cũng có vô số làng nghề làm nón truyền thống. Về cơ bản, đây là kích thước chuẩn của một chiếc nón lá. Khi các bạn đi đâu mà gặp người ta làm nón ở Việt Nam thì các bạn sẽ thấy rằng là hầu hết tất cả mọi nơi người ta đều có một cái size tương đối là chuẩn như vậy. Nếu các bạn đếm từ cái vành nón nhỏ nhất ở chóp nón cho đến cái vành nón to nhất thì có tổng cộng là 16 vành nón. Không tin mình đếm thử nha.
Cái này không phải là Long chuẩn bị rồi Long mới nói là 16, mà các bạn cứ để ý đi. Đối với những cái nón mà làm ra cho mục đích sử dụng là để đội đầu chứ không phải là làm quà lưu niệm thì các bạn sẽ thấy đây là cái size chuẩn của nó, 16 vành nón. Bây giờ mình cùng đếm với nhau các bạn nha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Rất là hiếm khi để các bạn có thể thấy những cái nón mà nhiều vành hơn 17, 18 không có đâu. Thông thường chỉ là 16 vành thôi ha. Thì người ta nói rằng 16 cái vành này tượng trưng cho 16 cái vầng trăng hay là 16 trăng tròn các bạn ha. Thì đây cũng là một cái điểm rất là hay để mình có thể thuyết minh với khách. Thì một lát nữa Long thử demo thuyết minh cho các bạn xem cái bài nón lá nha. Nói đến chiếc nón lá đẹp nhất và mảnh mai nhất thì chúng ta phải nói đến chiếc nón bài thơ ở Huế, đúng không các bạn? Tuy nhiên nếu bạn để ý cái phần thơ mà Long đọc ở đầu video á, anh gửi cho em chiếc nón bài thơ xứ Nghệ, mang hình bóng quê hương, lợp vào đây trăm nhớ ngàn thương. Thì thật ra có nhiều người không biết xuất xứ của chiếc nón bài thơ. Thật ra chiếc nón bài thơ được hình thành ở xứ Nghệ là Nghệ An. Trong thời kỳ phong kiến thì ở Nghệ An có những cái làng nghề truyền thống để làm nón bài thơ để tiến cung. Đó là những cái sản phẩm nón bài thơ ở Nghệ An được sử dụng để đưa vào cung đình Huế. Chính vì lẽ đó mà người ta đã xem chiếc nón bài thơ gắn liền với hình ảnh của Huế. Nhưng thật ra nó xuất phát từ tỉnh Nghệ An các bạn ha. Khi mà nói về nón bài thơ thì các bạn có biết tại sao người ta lại gọi như vậy không ạ? Bởi vì khi mà làm ra những chiếc nón này thì thông thường giữa hai cái lớp lá trên và lớp lá dưới người ta sẽ lồng vào những cái hình ảnh cũng như là những cái bài thơ ở giữa. Và khi các bạn đặt cái nón lá ở dưới mặt trời thì soi qua cái bóng mặt trời chúng ta sẽ thấy được những cái hình ảnh nó nổi lên, cũng như là có thể thấy được những cái bài thơ nổi lên ở trên cái nón lá. Đó là lý do tại sao người ta gọi là nón bài thơ. Và nếu các bạn có đi Huế thì đừng quên mang về một chiếc nón bài thơ để làm quà kỷ niệm cho người thân của mình nha. Rồi bây giờ chào mừng các bạn đến với phần thú vị nhất của chương trình ngày hôm nay. Đó chính là thuyết minh về chiếc nón lá. Thật sự là Long rất là phấn khích và vui mỗi lần Long có dịp nói về chiếc nón lá truyền thống của người Việt Nam. Long sẽ thuyết minh bằng tiếng Anh và Long sẽ để phụ đề tiếng Việt ở bên dưới cho các bạn theo dõi ha. Ladies and gentlemen, as you see, I'm holding here the traditional conical hat of the Vietnamese known as nón lá, which literally means a hat made out of palm leaf. And now I would like to tell you something so interesting about a hat. For a hat made for use, I mean to put on your head and hide yourself in the sun. I'm not talking about those little hats made for souvenir. For the actual hats made for use, there are only 16 ribs from the tip top to the bottom. Trust me, now we count together. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, and 16. So only 16. Hardly ever do you see a hat with a bigger size than 16 ribs. Trust me. So now I will tell you why. According to lunar calendar, the moon becomes round in the 15th night. However, it becomes fully round in the night after the 16th. There is a saying in Vietnamese 16 trăng tròn, which means the moon is round in the 16th night. Additionally, we believe that when a girl reaches the age of 16, that is the most beautiful age of a girl. A hat is designed for a girl, that's why it has 16 ribs. One more thing, I call it a multifunctional hat. Why? It's not conical hat anymore, it's not nón lá anymore, but it is now multifunctional hat. Alright, why multifunctional? Let me tell you. The hats is worn mainly by women and ladies in the countryside. And most of the ladies in the countryside, they are very shy whenever they see strangers or they see like people from the city, especially handsome guys. Of course, when they get shy, their face become really red. In order to hide the ugly face away, they use the hat to cover their face like this. Right? That's the first function, right? Second function. You know, in Vietnam, we have a long summertime, which is really hot. When going to the rice paddy, the farmers can use the hat as a fan to get wind, right? To make it cooler. The third function is that we can use the hat as a basket. We can carry fruit, rice, almost everything on the hat like this. Sometimes we can use the hat to carry water as well. Well, you can see there are so many different functions for the hat. That's why I myself call it a multifunctional hat.
Rồi vừa rồi thì Long đã chia sẻ với các bạn một cái bài thuyết minh mà Long hay sử dụng ở trên tour mỗi lần đi với khách. Và mỗi lần mà Long thuyết minh về cái chiếc nón lá này thì khách đều rất là vui vẻ và họ rất là phấn khích luôn. Thật ra cái bài thuyết minh này là Long học lóm từ các anh chị em hướng dẫn viên. Thì đối với hướng dẫn viên của mình, cái việc học hỏi từ những người khác là cái việc mình rất là nên làm. Đặc biệt đối với những cái dạng thuyết minh như thế này. Bởi vì Long đã học lóm từ các anh chị và Long thấy nó hiệu quả. Và bây giờ Long lại chỉ lại cho các bạn là nếu các bạn cảm thấy nó phù hợp và các bạn thích thuyết minh theo cái hướng này thì các bạn có thể làm theo ha. Quả là rất tự hào để nói về chiếc nón lá rất là giản dị của người dân Việt Nam, của người phụ nữ Việt Nam, đúng không các bạn? Và Long rất hy vọng là các bạn thích nội dung chia sẻ ngày hôm nay ha. Và nếu bạn cũng thích video ngày hôm nay, hãy tiếp tục ủng hộ Long bằng cách like, share, đăng ký kênh cũng như là nhấn chuông để có thể nhận được những video mới nhất của Long vào thứ 3 và thứ 7 hàng tuần các bạn nha. Xin hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới.